Công quốc. Thằng ăn mày thối tha, bẩn quá đi thôi. Lại còn bị câm nữa chứ. Đi thôi. Đây là đâu? Tôi chưa chầu trời sao? Tôi trọng sinh rồi. Vẫn còn bị câm. Xem ra trời không tuyệt đường sống của tôi. Dù cho tôi có là một thằng ăn mày câm đi chăng nữa. Giang Minh Phượng chú ý. Đồ tiện nhân, các người cứ chờ đấy. Tôi đến báo thù đây. Cứu mạng. Cứu mạng. Đi theo anh nào. Buông tôi ra. Anh sẽ yêu thương em thật tốt mà. Lại dám trêu ghẹo con gái giữa đường giữa chợ. Mày là ai? Là anh ta, Giang Minh Thành. Một thằng câm cũng dám quản chuyện của ông đây sao? Anh em, xông lên cho tao. Giang Minh Thành. Tô Tiểu Vũ, tiểu thư Tô Thị. Là tôi đây. Tô Tiểu Vũ. Giang Minh Thành, anh không phải là đại thiếu gia của Giang Thị tập đoàn sao? Sao anh lại thành ra một tên ăn mày? Lại còn bị câm nữa. Tôi có thể nói được rồi. Tôi có thể nói được rồi. Vị tiên sinh này chỉ là vì nhiều năm không nói nên dẫn đến không phát ra được âm thanh. Cô xem, bây giờ anh ấy ổn rồi. Cảm ơn bác sĩ. Minh Thành, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì với anh vậy? Tại sao lại biến thành bộ dạng như bây giờ? Tôi dùng thân thể của một người ăn mày nhưng lại mang theo năng lực của chính mình. Cô gái này chính là Tô Tiểu Vũ, người đã viết thư tình tỏ tình với tôi ở kiếp trước. Lúc đó tôi bị chú ý, che mắt nên đã từ chối cô ấy. Giống như cô thấy đấy, đã xảy ra quá nhiều chuyện. Chị Tô Mỹ Na, nhị tiểu thư Tô Thị. Đây chính là thằng ăn mày chị nhặt được bên đường đấy sao? Còn bị câm nữa chứ. Anh ấy không phải là ăn mày, cũng không phải bị câm. Anh ấy là đại thiếu gia của Giang Thị tập đoàn đấy. Chị định làm trò cười cho ai xem đấy? Đại thiếu gia của Giang Thị tập đoàn hôm kia đã lên báo nói rồi, anh ta nhảy xuống biển quyên sinh rồi. Chị không xem tin tức sao? Đó không phải là quyên sinh, mà là mưu hại. Cậu dám nghi ngờ tin tức của Giang Thị tập đoàn? Tô gia, đồng sự trưởng tập đoàn Tô Thị. Giang Thị tập đoàn đã tuyên bố người thừa kế mới rồi, là nhị tiểu thư của Giang gia. Bọn họ đúng là không thể chờ đợi được nữa mà. Chị không cần Trương thiếu gia của tập đoàn Trương Thị lại đem cái thằng vừa điếc vừa câm này về nhà. Chị muốn hại nhà họ Tô chúng ta sao? Bây giờ con ngay lập tức đuổi tên ăn mày này đi cho ta. Thiếu gia Trương sắp đến rồi. Anh ta chính là người đứng đầu tứ đại tập đoàn ở Vân Thành. Tô gia chúng ta nếu như liên hôn với Trương gia, vậy thì đúng là mạnh càng thêm mạnh. Trai tài gái sắc. Ba, thiếu gia Trương này mọi người thích gả ai thì gả, dù sao con không gả. Bà nội Tô, mẹ Tô. Tô Tiểu Vũ, con vì tên ăn mày này mà nói ra những lời này sao? Đây là đại tiểu thư Tô gia chúng ta, có thể nói ra được sao? Tiểu Vũ, uổng công, từ nhỏ đến lớn bà thương con nhất. Chị đúng là bị tên ăn mày thối tha này làm cho mê muội rồi. Nếu như mọi người muốn đuổi Giang Minh Thành đi, vậy thì con sẽ đi cùng anh ấy. Tô Tiểu Vũ, con làm ta tức quá đi. Mảnh đất của Trương gia là vô giá, chúng ta chỉ có thể liên hôn mới có thể có được nó. Mẹ, Minh Thành là người mà con thầm mến từ hồi còn học trung học. Bây giờ anh ấy gặp khó khăn, con không thể không quan tâm. Phu nhân, lão gia, thái thái, đại thiếu gia Trương đến rồi. Trương Đại Vạn, đại thiếu gia Trương gia. Anh rể, anh đến rồi. Em và chị đang nói chuyện về anh đấy. Nghe lời đi. Trương thiếu gia, vừa nãy Tiểu Vũ nhà chúng ta còn nói là nhớ con đấy. Đây chẳng phải là tâm linh tương thông sao?
Cái này gọi là một ngày không gặp như cách ba thu đấy. Anh là ai? Sao anh lại bắt chước Giang Minh Thành, cái tên Trương Đại Vạn này? Kiếp trước gặp tôi như cún thấy chủ, kiếp này tôi sẽ khiến cho cậu vẫn như con cún mà thôi. Tôi chính là Giang Minh Thành. Nói xạo, tập đoàn Giang Thị đã ra thông báo rồi. Giang thiếu gia vì tham ô công quỹ mà sợ tội nhảy biển rồi. Giang Minh Phượng chú ý, đồ tiện nhân. Anh dám nói bậy về người nắm quyền tập đoàn Giang Thị, tôi còn muốn diệt cả nhà nó. Láo xược, anh tưởng rằng cứ làm cho mình giống Giang Minh Thành thì là Giang Minh Thành thật chắc. Tôi có phải là Giang Minh Thành hay không, tôi nói vài câu là các người biết ngay. Đầu tiên là cậu dùng 20 triệu mua chuộc quản lý cấp cao của tập đoàn Cự Lực đánh cắp tài liệu tế bào gốc mới nhất của tập đoàn Cự Lực. Cậu tưởng rằng chuyện này chỉ có một mình cậu làm, không ai biết, không ai hay sao? Hơn nữa, cậu còn bỏ ra 30 triệu hối lộ cục trưởng Lưu của cục chấp pháp, che đậy cho cậu về sự thật mua hung thủ hại người. Cậu dám nói cậu không có sao? Giang Minh Thành, cậu đang nói linh tinh gì vậy? Có phải cậu bị mất trí rồi không? Đầu óc có vấn đề rồi. Con thấy anh ta đang nói bậy bạ đấy. Muốn anh giải tức giận từ hôn. Ở Tô gia chúng tôi không cho phép cậu ăn nói lung tung. Người đâu? Mau chóng tống cổ tên ăn mày này ra ngoài cho ta. Không cần các người lôi đi. Chúng ta đi, nhất định không ở đây thêm 1 phút nào. Rốt cuộc anh là ai? Tại sao lại mạo danh Giang Minh Thành? Từng câu, từng chữ của tôi đều nói trúng tim đen của cậu rồi. Nếu như không nghe tôi, chỉ có con đường trầu trời mà thôi. Anh nói bậy. Chỉ cần 3 ngày, Trương gia các người sẽ phá sản. Cậu còn phải ngồi tù. Kiếp trước, Giang Minh Phượng dùng dự án thủy lợi dụ dỗ Trương Đại Vạn đầu tư, nhưng lại trở mặt tố cáo Trương Đại Vạn. Thừa lúc Trương Đại Vạn ngồi tù, một tay nuốt trọn cả Trương Thị. Anh có biết người anh vu khống là ai không? Đó chính là người thừa kế duy nhất hào môn thế gia Giang gia ở Thượng Kinh. Người thừa kế duy nhất. Còn nói Trương thiếu sẽ lấy lòng anh. Anh dù có làm theo bộ dạng của Giang Minh Thành, anh cũng không phải là Giang Minh Thành thật sự. Anh dám sỉ nhục Giang đại tiểu thư, tôi bây giờ sẽ cho anh đi chầu ông bà. Thật là khó khuyên bảo một kẻ chán sống. Thiên đường có lối cậu không đi, địa ngục không cửa cậu cứ xông vào. Mau thả Trương thiếu ra. Cái thứ không biết trời cao đất dày. Anh có biết 3 ngày sau Giang gia sẽ tổ chức một buổi công bố người thừa kế, mời tất cả những người nổi tiếng trong thành phố. Giang thiếu cũng ở trong số đó. Hơn nữa, Giang đại tiểu thư đã đồng ý giao cho ta một dự án quan trọng nhất của tập đoàn Giang Thị. Cái công trình thủy lợi đó chính là mồ chôn của cậu đó. Trương thiếu gia, cẩn thận. Anh chờ đó cho tôi sẽ kêu người đến lấy xương của anh ra. Còn không tin sao? Đếm ngược thời gian. 3, 2, 1. Còn đếm ngược thời gian nữa. Làm ra vẻ thần bí. Dù anh có đếm đến 100 thì sao chứ? Cứ đếm đi, tôi bây giờ sẽ gọi người đến lấy chân cún của anh. Thật là một thứ không biết trời cao đất dày. Tôi không phải đã nói với ngươi là không có chuyện gì thì đừng gọi điện thoại cho tôi sao? Ngươi nói cái gì? Tại sao lại như vậy? Đều tại tên ăn mày thối tha nhà ngươi. Nguyên rủa công trình của Trương thiếu gặp chuyện, kết quả thật sự xảy ra chuyện rồi kìa. Trương Đại Vạn, cậu còn không tin sao? Cái dự án này chính là mạng của tôi. Ta đã dốc hết tất cả gia sản vào đó. Vậy cậu có muốn bảo vệ Trương Thị của cậu không? Giang thiếu, tôi muốn bảo vệ Trương Thị. Tốt, bây giờ cậu hãy đến Đông Cảng mua 1 tấn toàn yên, đổ vào Lục Phương độc. Những chất độc hại đó tự nhiên sẽ được giải trừ. Đơn giản vậy thôi sao? Nhưng cậu phải đáp ứng tôi một điều kiện. Anh nói đi, tin tức về việc giải trừ nguy cơ Lục Phương độc nhất định phải phong tỏa trước mặt Giang Minh Phượng, phải giả vờ như không biết gì cả. Rõ rồi, cậu có thể quay người đi, liền đi mách với Giang Minh Phượng. Nhưng cậu phải nghĩ kỹ về hậu quả này. Liệu cậu có gánh nổi không? Người này quả thực thần kỳ. Sao anh ta biết được tôi đang nghĩ gì trong lòng? Minh Thành, anh giỏi quá. Cậu ta chỉ là tình cờ đoán chúng thôi. Chẳng qua là mèo mù vớ phải chuột thối. Nếu anh ta thật sự giỏi thì đã không phải ăn xin ngoài đường chờ chị nhặt về rồi. Có phải mèo mù không? 3 ngày sau sẽ rõ. Cậu thật sự định đi dự tiệc ra mắt của Giang Thị? Nếu tôi không đi
thì làm sao các người biết được ai mới là người nắm quyền thật sự của Giang thị chứ? Anh có thiệp mời không? Dù cậu có phẫu thuật thẩm mỹ giống hệt Giang Minh Thành thì cũng chỉ là đồ giả mạo thôi. Tôi còn có việc phải làm. Sau này sẽ có lúc các người cầu xin tôi. Con cầu xin cậu. Cậu nằm mơ đi. Đúng là vừa ăn cướp vừa la làng. Thấy lừa không được nên muốn chạy hả? Minh Thành, anh đi đâu vậy? Em muốn đi cùng anh. Tiểu Vũ, em cứ ở nhà đi. Cảm ơn em vì đã giúp đỡ anh vào lúc khó khăn nhất. Anh nhất định sẽ không phụ lòng em nữa. Giả bộ cái gì chứ? Trương Thiếu, cả nhà chúng tôi đều đứng về phía cậu. Cậu đừng trách chúng tôi nhé. Vừa rồi chỉ là bị đủ loại trùng hợp làm choáng váng thôi. Uổng công chịu ấm ức. Sau này nhất định phải trừng phạt nó gấp bội. Đúng vậy, Trương Thiếu, đi nói với đại tiểu thư Giang. Cứ nói ở đây có một người trông giống Giang Minh Thành đang mạo danh đại thiếu gia Giang gia, còn nói muốn hủy hoại cô ta. Trương Đại Vạn, tên cún săn đó, nhất định sẽ lập tức đi tìm Giang Minh Phượng. Đúng ý tôi. Để Giang Minh Phượng ở chỗ Trương Đại Vạn đầu tư nhiều hơn, tôi sẽ bày kế đóng cửa đánh cún, một mẻ hốt gọn. Bây giờ việc tôi cần làm chính là hạ gục Phương Quý Thanh, người đứng đầu miền Nam, để ông ta làm chỗ dựa cho tôi, bảo đảm con đường báo thù của tôi thông suốt. Tại sao vị thế chủ đạo kinh tế của miền Nam lại bị miền Bắc cướp mất? Rốt cuộc là tại sao? Thế nào? Sao im lặng hết vậy? Giang Minh Thành, Phương tỉnh trưởng, đã lâu không gặp. Phương Quý Thanh, tỉnh trưởng miền Nam. Cậu, ngài có muốn miền Nam vượt qua miền Bắc không? Có muốn nền kinh tế của miền Nam trong 1 tháng sẽ tiến bộ thần tốc không? Chẳng phải anh đã chầu ông bà rồi sao? Sao đột nhiên lại xuất hiện? Những thứ đó chẳng qua chỉ là chiêu trò đánh lạc hướng trong đấu tranh gia tộc. Xem ra là cậu đã thua rồi. Cậu còn lo chưa xong thân mình. Dựa vào cái gì mà nói có thể khiến kinh tế miền Nam tiến bộ thần tốc chứ? Nghe tôi nói vài câu đi, cũng không mất của ngài mấy phút đâu, nhưng lại có thể thay đổi vận mệnh nửa đời còn lại của anh. Tạm thời tôi tin anh. Vậy thì xin mời tất cả mọi người tránh mặt một chút. Các người lui xuống làm việc đi. Nào. Dựa theo ký ức kiếp trước, Phương Quý Thanh bởi vì cái lỗ hổng tài chính lớn của miền Nam mà bị bãi miễn. Chỉ cần giúp ông ta loại bỏ được cuộc khủng hoảng lần này, sau này ông ta sẽ nghe theo tôi răm rắp. Khủng hoảng lớn nhất của anh hiện giờ chính là cái lỗ hổng tài chính lớn. Cuộc khủng hoảng của hiện tại chỉ có người trong cuộc mới biết. Sao cậu biết được? Người có mắt đều nhìn thấy. Một hợp đồng mà miền Bắc vừa mới phác thảo đã cướp mất của miền Nam 80% ngành công nghiệp cơ bản. Hơn nữa, đây cũng không phải lần đầu tiên miền Bắc phác thảo bọn họ trắng trợn như vậy. Chẳng qua là vì phía sau có sự ủng hộ của Đông Phương Khắc Nhĩ, mục đích là muốn thôn tính miền Nam. Hợp đồng của miền Bắc vừa mới phác thảo ra, sao cậu lại biết được? Tôi là người trùng sinh, tôi có gì mà không biết. Thương trường như chiến trường, nếu anh không tin tôi, vậy thì cơ hội cất cánh duy nhất của miền Nam sẽ bị anh làm lỡ mất. Vậy tôi phải tin anh như thế nào? Anh nói thử xem. Lập tức thu mua bông của miền Bắc, có bao nhiêu thu bấy nhiêu. Tôi nghe không lầm chứ? Vừa nãy miền Bắc còn cướp dự án của tôi. Hơn nữa bông của miền Bắc bây giờ đang bị bán tháo. Tôi còn đi đưa tiền cho miền Bắc. Hơn nữa toàn bộ thị trường miền Nam bông đã bão hòa từ năm kia rồi. Phương tỉnh trưởng, tôi xin trịnh trọng nhắc nhở anh một lần nữa, chuyện này anh nhất định phải nghe theo tôi. Anh chỉ còn cơ hội cuối cùng này thôi. Một lát nữa miền Nam sẽ xảy ra động đất cấp 8. Toàn bộ bông sẽ bị thiêu rụi, mà miền Đông lại giảm nhiệt độ đột ngột 20 độ. Bông sẽ trở thành vật tư khan hiếm. Giang Minh Thành, cậu quá cản rỡ rồi. Cái gì mà cơ hội cuối cùng? Tôi đường đường là tỉnh trưởng miền Nam. Lời nói có thể thô lỗ, nhưng lý lẽ lại hợp lý, bao gồm cả kế hoạch đưa điện ra miền Đông của anh. Tôi cũng giúp anh nghĩ xong rồi. Cậu là từ trại tâm thần ra sao? Báo cáo Phương tỉnh trưởng, miền Nam xảy ra động đất cấp 8, toàn bộ bông đều mất hết. Hơn nữa, miền Đông lại đột ngột giảm nhiệt độ 20 độ, phía Tây và phía Đông đều gửi yêu cầu đến miền Nam xin cứu trợ. Tình huống cấp bách, có bao nhiêu bông thì lấy bấy nhiêu.
Nhìn đi, cơ hội kiếm tiền lớn như vậy đều bị anh trong lúc do dự đánh mất rồi. Giang thiếu gia nói không sai. Vừa rồi cậu nói kế hoạch đưa điện ra miền Đông kia, nói lại chi tiết xem nào. Phương Mỗ nhất định làm theo. Được, Phương tỉnh trưởng, chỉ cần anh làm theo sự sắp xếp của tôi bảo đảm ngày kia cổ phiếu ngành điện mà anh đang giữ đều sẽ tăng mạnh, kiếm lời gấp 10 lần. Giang thiếu, nếu anh có thể giúp tôi bổ sung khoảng thiếu hụt tài chính này, cậu chính là ân nhân cứu mạng của tôi. Những khoảng thiếu hụt này đối với tôi mà nói chẳng qua chỉ một đĩa rau mà thôi, nhưng mà đến mà không đáp lại thì không phải phép. Tôi hy vọng những ngày sau này, tại đại lễ kế thừa của gia tộc Giang, giúp tôi trở lại gia tộc Giang. Cậu yên tâm, Phương Mỗ nhất định đến đó đúng giờ. Mời. Chúc mừng Giang đại tiểu thư trở thành người thừa kế của tập đoàn Giang thị. Trương thiếu gia nói, ở nhà của ông có một người và Giang Minh Thành giống nhau y như đúc. Thật sao? Giang đại tiểu thư, việc này sao tôi dám gạt cô chứ? Cái tên lừa gạt đó không biết trời cao đất dày đó còn muốn diệt cô nữa. Cậu ta chính là một tên điên từ trong bệnh viện tâm thần chạy ra đó. Có lẽ anh ta không dám đến rồi. Giang đại tiểu thư, ngày hôm trước cửa Lục Phương Động bị điều tra ra có chất độc. Quá hay luôn, may mà tôi giải quyết kịp thời. Độc của Lục Phương Động là mình tìm người hạ, sao có thể nhanh như vậy đã bị phát hiện chứ? Tên lừa đảo này thật là gan to bằng trời, vậy mà thật sự dám đến. Minh Thành, anh đến rồi sao? Anh là ai? Sao anh lại giống anh trai tôi, y như đúc? Em hạ độc người anh ruột của mình, sau đó để anh ấy xuống biển, cuối cùng còn nói anh ấy là quyên sinh vì sợ tội, làm anh trai ruột của em. Thật đúng là phải chuẩn bị thêm vài cái mạng mới được. Anh ăn nói hàm hồ gì vậy? Chú ý, cô đã là vị hôn thê của Giang Minh Thành. Chỉ cần cô gả vào nhà họ Giang, sẽ có được một nửa tài sản của nhà họ Giang. Tại sao cô còn phải cấu kết với em chồng của mình để mưu hại chồng? Mục đích cô làm như vậy rốt cuộc là gì? Đúng thật là độc ác, đến cả anh trai mình cũng hại. Đúng vậy đó, thật là độc ác quá mà. Các người im miệng hết đi. Đám tang của anh tôi là hôm kia, chính tay tôi lo liệu. Chẳng lẽ anh ấy có thể từ trong hộp tro cốt trèo ra hay sao? Đúng vậy. Tôi còn lạ gì Giang đại thiếu gia? Người đâu? Mau chóng bắt tên giả mạo này lại cho tôi, đưa đến cục chấp pháp. Mật mã mở cửa phòng bí mật trong văn phòng chủ tịch, là ngày sinh của em, cộng thêm chữ cái đầu trong tên anh. Mật mã kết sắt trong thư phòng ở nhà, là ngày kỷ niệm kết hôn của ba mẹ, cộng thêm ngày sinh của anh. Giang Minh Phượng chú ý, các người còn gì để nói? Đồ lừa đảo này, vậy mà lại điều tra mật mã nhà chúng tôi rõ như lòng bàn tay. Mau lên, lôi anh ta ra ngoài cho tôi. Vậy tôi nói thêm một chút, kế hoạch ca mà công ty sắp triển khai, nếu không có được chip và ngân sách mới nhất, sẽ bị trì hoãn vô thời hạn. Anh lại dám đánh cắp bí mật công ty em, cho nên mọi người tin hay không, tôi thật sự là Giang Minh Thành. Nếu như các người nhất quyết không tin, tôi cũng không sao cả. Nhưng tôi khuyên các vị ở đây mau chóng bán cổ phiếu của tập đoàn Hồng Vận đi, nếu không sẽ mất trắng đấy. Anh đang nói vớ vẩn gì vậy? Em kích động như vậy làm gì? Tập đoàn Hồng Vận chẳng phải là công ty mà em lập ra 2 năm trước chỉ để lùa gà mọi người thôi sao? Cổ phiếu của tập đoàn Hồng Vận vẫn luôn tăng. Anh mở miệng ra là nói giảm thì giảm sao? Bảo vệ đâu? Còn không mau bắt anh ta lại, để hắn sổ bậy như cuốn điện ở đây. Cổ phiếu của Hồng Vận thật sự đang trên đà giảm kìa, giảm 10 mấy điểm rồi. Bán mau đi. Giang tổng, cổ phiếu của tập đoàn cũng đang trên đà giảm. Giang Minh Phượng, xem em đấu với anh thế nào. Anh chỉ mới tung ra chút phốt đen của em thôi, và đây mới chỉ là món khai vị cho sự báo thù chính thức của anh. Mau bắt tên lừa đảo này lại cho tôi, lôi ra ngoài, đừng để anh ta ở đây nói bậy bạ. Anh đây là lừa đảo tài chính, cứ chờ mà ngồi tù mọt gông đi. Mọi người xem phốt đen của Hồng Vận này, hóa ra tất cả sản phẩm công nghệ đều là hàng giả, không thể nào. Tin tức này là giả. Trương Đại Vạn lúc ở Lục Phương Động, đáng lẽ
Tôi không nên nói thêm một câu nào với cậu. Người tiếp theo bị báo thù chính là cậu. Cái gì mà Lục Phương độc? Anh bớt ở đó mà xúi giục đi. Quan hệ của tôi và Trương Thiếu, chú ý, tôi có nói độc ở Lục Phương độc là do cô hạ đâu. Tôi đây là đang ngăn cản anh ăn nói bậy bạ. Giang thị tập đoàn chúng tôi còn phải đầu tư cho Trương Thiếu nữa đấy. Trương Đại Vạn, cậu cảm thấy cậu có thể nhận được những khoản đầu tư này không? Giang tổng, chẳng phải cô nói trong buổi tiệc hôm nay sẽ có người đầu tư cho tôi sao? Đầu tư cho cái đầu nhà anh. Còn không mau chóng tóm lấy tên lừa đảo này đi. Đều tại cái tên ăn mày thối tha như mày đó. Giang tổng cũng không đầu tư cho tôi nữa rồi. Dừng tay. Các vị có mặt ở đây không muốn phục hồi tổn thất sao? Mau chóng bắt tên điên này đi cho tôi. Ai dám động vào Giang đại thiếu gia? Phương tỉnh trưởng, ngài có thể đến tham dự buổi tiệc tối của chúng tôi. Giang Minh Phượng tôi thật sự là vinh hạnh quá lớn. Phương tỉnh trưởng, tôi là chú ý không ra tận cổng lớn để nghênh đón ngài. Thật là tội của tôi. Phương tỉnh trưởng, tôi là Trương Đại Vạn. Ngài là thần tượng của cuộc đời tôi. Tôi gặp được ngài quá kích động rồi. Giang Minh Phượng, vừa rồi cô nói muốn bắt ai lại? Phương tỉnh trưởng, chẳng qua chỉ là sự xuất hiện của một tên vô lại đến ăn vạ mà thôi. Không biết bằng cách nào mà trà trộn vào được sảnh tiệc của chúng ta. Tên vô lại này còn mạo danh là Giang đại thiếu gia đã qua đời. Ở đây giở trò lưu manh. Chúng tôi đang chuẩn bị đuổi hắn ra ngoài đây. Phương tỉnh trưởng, cho chúng tôi 1 phút. Chúng tôi sẽ lập tức tống cổ tên vô lại này ra ngoài ngay. Đồ giả mạo. Người đang đứng trước mặt anh đây chính là tỉnh trưởng của miền Nam đó. Phương tỉnh trưởng, anh lại dám càn rỡ trước mặt ngài ấy. Chỉ cần Phương tỉnh trưởng dậm chân một cái, anh sẽ phải nằm rạp xuống như cún ngay. Tôi xem anh còn dám ăn nói sằng bậy thế nào trước mặt ngài ấy. Mấy người điếc hết rồi sao? Không nghe thấy Phương tỉnh trưởng xưng hô với tôi thế nào sao? Tỉnh trưởng đại nhân xưng hô với anh thế nào? Đó là do tỉnh trưởng đại nhân có tố chất cao thôi. Anh còn tưởng thật sao? Đúng là một kẻ mặt dày mày dạn, vô liêm sỉ. Phương tỉnh trưởng, nhà họ Tô chúng tôi không hề có bất cứ quan hệ nào với tên lừa đảo này đâu. Bảo vệ đâu? Còn muốn làm việc nữa không hả? Đám bảo vệ này sao cứ lề mề thế nhỉ? Còn không mau tới đây đi. Tôi xem ai dám manh động. Tỉnh trưởng đại nhân, ngài đừng tức giận. Chúng tôi sẽ lập tức tìm người lôi anh ta xuống ngay. Phương tỉnh trưởng, ngài bớt giận. Các người đúng là một lũ thiển cận không biết cái đinh gì cả. Phương tỉnh trưởng, ngài đừng tức giận mà. Vì một tên lừa đảo như vậy không đáng đâu. Phương tỉnh trưởng, chúng tôi không chỉ muốn lôi tên lừa đảo này ra ngoài, mà còn muốn đánh cho anh ta một trận thật nặng. Vì anh ta đã xông vào xúc phạm ngài, mạo phạm ngài, để tạ tội với ngài. Các người này quả thực là không thể cứu vãn được nữa. Cuối cùng tôi cũng biết tại sao kinh tế của miền Nam ngày càng kém đi. Chính là vì có những kẻ không phân biệt được trắng đen, đảo lộn thị phi như các người nắm quyền, thì làm sao mà tốt lên được. Tỉnh trưởng đại nhân, như vậy đi, tôi thề, tôi đảm bảo tên lừa đảo này sau này tuyệt đối sẽ không xuất hiện nữa trước mặt ngài. Tôi không chỉ muốn đuổi tên hàng nhái này đi, tôi còn muốn băm anh ta ra thành trăm mảnh. Tôi thấy kẻ nên băm thành trăm mảnh là các người. Trên đời này sao lại có loại người như các người? Lấy oán trả ơn, chỉ hư bảo ngựa. Đuổi một người giỏi giang như vậy đi. Rốt cuộc các người muốn làm gì? Phương tỉnh trưởng, lẽ nào ngài thật sự bị tên lừa đảo này lừa rồi? Rốt cuộc ai mới là người bị lừa? Tôi thấy các người bị mỡ heo làm mờ mắt rồi. Vì một chút lợi ích, đến cả những điều cơ bản nhất như luân thường đạo lý cũng không màng. Giang thiếu nói không sai. Các người thiếu không phải là thủ đoạn, mà là lương tâm. Phương tỉnh trưởng, ngài ngàn vạn lần đừng để anh ta lừa gạt. Ngươi đừng nghe hắn ăn nói lung tung. Thật sự là Giang đại thiếu gia đã sớm mất rồi. Dựa vào đâu mà nói như vậy? Tôi và anh ấy yêu nhau mấy năm trời. Thật hay giả? Lẽ nào tôi còn không phân biệt được sao? Đúng vậy, Phương tỉnh trưởng, Giang Minh Thành là anh trai của tôi. Anh ấy làm ra chuyện như vậy với gia tộc, tôi cũng rất kinh ngạc. Tôi không hiểu, anh ấy thân là Giang gia đại thiếu gia, tất cả mọi thứ của Giang gia đều đã là của anh ấy rồi. Tại sao anh ấy còn phải đào góc tường của chính mình? Bố tôi chỉ nói vài câu với anh ấy liền nhảy biển quyên sinh. Đến tận bây giờ, bố tôi vẫn không thể chấp nhận được sự thật này. Bây giờ vẫn còn nằm viện. Cho nên Giang đại tiểu thư cũng là nén nỗi đau thương vô hạn. Đến tiếp quản tập đoàn Giang thị. Chú ý, Giang Minh Phượng, các người thật giỏi trò trắng đen lẫn lộn. Tự nói mình giống như một vị cứu tinh vậy, giải cứu tập đoàn Giang thị khỏi cảnh nước sôi lửa bỏng. Đó là đương nhiên rồi. Bố rốt cuộc là bị bệnh gì? Trong lòng em biết rõ. Tôi không biết cái tên giả mạo Giang Minh Thành này rốt cuộc là ai.
Anh là quân cờ mà anh trai tôi sắp xếp, hay là kẻ thù của anh ấy? Dù thế nào đi chăng nữa, chỉ cần tôi, Giang Minh Phượng, còn ở Giang gia một ngày, anh đừng hòng mạo danh anh ấy. Mọi người, anh trai của tôi đã mất rồi. Bia mộ của anh ấy được an táng tại nghĩa trang Hoàng gia. Giang Minh Phượng, em đúng là đã cùng chú ý liên hợp lại hại anh bỏ mạng. Nhưng thủ đoạn của các người, ngay cả ông trời cũng không nhìn nổi. Cho nên anh quay trở lại rồi. Toàn là lời nói vớ vẩn. Em có thừa nhận thân phận của tôi hay không, anh không quan tâm. Anh sẽ dùng sự thật để chứng minh tất cả mọi chuyện với mọi người. Cái tên hàng nhái nhà anh lại còn hóa trang thành bộ dạng vị hôn phu của tôi thì sao nào? Tôi muốn xem thử cái loại người lừa đảo như anh còn có thể gây ra sóng gió gì nữa. Bảo vệ đều bị mù hết rồi sao? Còn để anh ta ở đây ăn nói lung tung. Ai dám động đến một sợi tóc của Giang thiếu, tôi sẽ khiến người đó không có chỗ đứng ở miền Nam này. Phương tỉnh trưởng, ông không nghe chú ý nói sao? Chẳng lẽ cô ấy không nhận ra vị hôn phu của mình sao? Chẳng lẽ tôi lại không nhận ra anh trai ruột của mình sao? Giang thiếu, anh ấy sẽ chứng minh bản thân. Không nói nhiều nữa, hãy để anh ta dùng sự thật để chứng minh bản thân rốt cuộc có phải là Giang Minh Thành hay không. Đúng vậy, trước khi ngài vào, cổ phiếu của chúng tôi đã rớt giá thê thảm. Giang thiếu còn nói anh ấy có cách khiến cổ phiếu của chúng tôi hồi phục. Nếu như anh có thể thật sự khiến cổ phiếu của chúng tôi hồi phục, chúng tôi sẽ tin anh là Giang đại thiếu thật sự. Đùa gì vậy? Thị trường chứng khoán là thứ mà tên lừa đảo như anh có thể kiểm soát được sao? Tôi muốn xem thử hôm nay làm thế nào để số tiền chúng tôi đã thua lỗ quay trở lại. Bất kể anh có phải là Giang Minh Thành thật hay là Giang Minh Thành giả, nhưng trong lòng tôi, anh thật sự chính là Giang Minh Thành. Vì Phương tỉnh trưởng tin anh, vậy thì tôi càng tin anh hơn. Tiểu Vũ, cảm ơn em đã tin anh. Anh sẽ không khiến em thất vọng đâu. Được. Vốn dĩ, cái tập đoàn Hồng Vận này chính là cái bẫy mà chú ý Giang ra để thu hoạch mọi người. Nhưng mọi người yên tâm, tôi sẽ khiến cô ta phải nhả ra số tiền đã ăn vào. Thị trường chứng khoán lên lên xuống xuống là hiện tượng thị trường bình thường nhất. Chỉ bằng miệng của anh mà muốn vu oan là tôi giăng bẫy sao? Coi chừng tôi kiện anh tội phỉ báng. Cô đã làm gì trong lòng cô biết rõ. Cho tôi 2 phút, tôi sẽ khiến mọi người hiểu rõ mọi chuyện. Những thứ này đối với tôi chỉ là chuyện nhỏ. Kiếp trước, Giang Minh Phượng chính là bán khống toàn bộ cổ phiếu kia mà đè ép tập đoàn Hồng Vận. Lần này anh ta lại đang giở trò gì? Tôi sẽ kéo cổ phiếu kia trở lại, cổ phiếu Hồng Vận tự nhiên sẽ tăng lên. Cái gọi là tin xấu mà anh vừa tung ra, em đã cho người xử lý hết rồi. Đây đều là bằng chứng vu khống chúng tôi của anh. Người của cục chấp pháp sắp đến rồi. Anh cứ chờ mà ngồi tù đi. Xem lát nữa người của cục chấp pháp đến, anh còn biện minh thế nào? Tất cả mọi người ở đây đều là chứng cứ. Giang Minh Thành, anh nói giá cổ phiếu của chúng tôi sẽ quay trở lại, có thật không vậy? Đã qua mấy phút rồi, sao vẫn chưa có động tĩnh gì vậy? Mọi người lấy điện thoại ra xem đi. 3 2 1. Chầu ông bà đến nơi rồi, còn ở đó làm ra vẻ huyền bí. Tôi thấy anh đây là dãy dụa trước khi toi đời thôi nhỉ? Trời ơi, cổ phiếu của tôi quay lại rồi. Của tôi không chỉ quay lại mà còn tăng mấy % nữa chứ. Sao có thể như vậy được? Chú ý, tôi không phải đã bảo cô bán khống hết số cổ phiếu đó rồi sao? Sao lại bật trở lại rồi? Có gì thì nhất định phải nói nhỏ với chú ý vậy sao? Mấy người đang nói gì vậy? Anh cũng rất tò mò đó. Dựa vào đâu mà em phải nói cho anh biết? Đúng vậy đó, Giang đại tiểu thư và chị dâu của cô ấy nói chuyện riêng tư một chút cũng không được sao? Chỉ sợ là đang nói những chuyện không thể cho ai biết thôi. Chú ý, Giang Minh Phượng có phải đã hỏi cô, không phải đã bảo cô bán khống hết số cổ phiếu đó rồi sao? Sao lại quay trở lại rồi? Sao anh ta biết được? Giang đại tiểu thư, tôi có nói gì với cái tên lừa đảo này đâu. Tất cả những việc cô bảo tôi làm, tuyệt đối không có người thứ ba biết. Cô đây là tự mình vạch áo cho người xem rồi. Cô vừa nói như vậy là cả thế giới đều biết chuyện hai người làm rồi đó. Cô đang nói cái gì vậy? Cô điên rồi sao? Cô đã làm gì vậy? Sao tôi biết được? Chú ý, bao nhiêu năm như vậy, Giang gia đối đãi với cô không tệ đâu. Nếu như cô tự mình làm chuyện gì sai trái thì đừng có liên lụy đến Giang đại tiểu thư chúng tôi. Khôn hồn thì mau chóng gánh hết mọi chuyện đi. Nếu không thì tôi sẽ khiến cô có chầu ông bà cũng không toàn thây. Nếu như lúc này tôi không bảo vệ Giang đại tiểu thư, với sự tàn độc của Giang đại tiểu thư, tôi sẽ còn thảm hơn đi chầu trời nữa. Giang đại tiểu thư, tôi chỉ thiếu một chút nữa thôi là đã trở thành chị dâu của cô rồi đó. Tôi thề, tôi tuyệt đối không hề làm bất cứ chuyện gì có lỗi với Giang gia đâu. Lúc nãy tôi chỉ là hù dọa cô một chút thôi, mà cô đã khai hết ra rồi. Chẳng phải là giấu đầu mà hở đuôi sao? Anh đúng là đồ điên.
Rốt cuộc tôi đã đắc tội gì với anh mà anh lại muốn trước mặt bao nhiêu người vu khống tôi như vậy? Tôi có vu khống cô hay không, trong lòng cô biết rõ nhất. Chuyện này tạm thời bỏ qua một bên. Bây giờ tôi muốn hỏi mọi người, việc tôi trong vòng mấy phút đã vãn hồi tổn thất, mọi người có công nhận không? Tôi mới thật sự là Giang Minh Thành. Công nhận chứ, anh vừa mới giúp tôi vãn hồi 100 triệu đó. Anh chính là Giang Minh Thành thật sự. Giang đại thiếu gia, anh đúng là một thiên tài kinh doanh mà. Đây chỉ mới là bắt đầu thôi. Giang Minh Phượng, tôi là thật hay giả? Cô không quyết định được đâu. Tôi tuyên bố, toàn bộ miền Nam sẽ tiến hành chế tài toàn diện đối với tập đoàn Giang Thị. Tất cả những ưu đãi trước đây đều bị hủy bỏ. Những dự án đang tiến hành cũng đều phải dừng lại hết. Tỉnh trưởng, chuyện này tuyệt đối không thể được đâu. Dự án của miền Nam, Giang gia chúng tôi đã đầu tư vào đó một lượng vốn rất lớn đó. Phương tỉnh trưởng, bây giờ nếu tập đoàn Giang sụp đổ, đối với cuộc khủng hoảng tài chính miền Nam đúng là họa vô đơn chí. Miền Nam có các người mới khiến họa đến không ngừng. Cái đồ giả mạo như anh cũng có vài thủ đoạn đấy. Đây chỉ là món khai vị trước bữa ăn thôi. Lão gia tỉnh rồi. Lão gia tỉnh rồi. Sao lúc này lại tỉnh? Có phải em rất kinh ngạc không? Giang Minh Phượng, anh hỏi em có dám bây giờ cùng anh đến bệnh phòng gặp cha không? Cha mới vừa tỉnh, sao em phải dẫn một kẻ lừa đảo đến gặp ông ấy làm gì? Đây là em không dám sao? Cha đã đồng ý giao tập đoàn Giang cho em, nhưng vẫn bị em hại đến hôn mê bất tỉnh. Chuyện bí mật như vậy anh ta cũng biết. Lẽ nào anh ta thật sự chưa mất? Buổi tiệc tối hôm nay đến đây là kết thúc. Tôi phải đến bệnh viện gặp lão gia. Tiểu Vũ, em ở nhà ngoan ngoãn đợi anh nhé. Xong việc 2 ngày này anh sẽ đi tìm em. Vâng, anh cứ yên tâm, làm việc anh muốn làm đi. Em chờ anh. Cao Thiên, Phó Tổng Giám đốc Đông Phương Khắc Nhĩ. Thưa ông Khắc Nhĩ, ngài là người đứng sau Đông Phương Khắc Nhĩ, nhưng luôn che giấu thân phận, ẩn mình ở miền Nam, lại âm thầm dồn nhiều tài nguyên về miền Nam. Lúc đầu tôi còn không hiểu, bây giờ tôi đã hiểu rõ tất cả rồi. Bao nhiêu năm nay tôi luôn che giấu thân phận, là vì muốn giữ thể diện cho cha và em gái. Tính cách của họ quá mạnh mẽ, tôi sợ sự thành công của mình sẽ làm tổn thương họ. Nhưng không ngờ Giang Minh Phượng chỉ thấy một chút tài năng kinh doanh nhỏ tôi lộ ra mà đã luôn phòng bị tôi, thậm chí sợ tôi cướp tập đoàn Giang Thị, còn ra tay lấy mạng tôi. Họ làm ngài quá đau lòng rồi. Thuộc hạ sẽ đi ngay, tiêu diệt toàn bộ tập đoàn Giang. Khoan đã, ngài vẫn nhân từ như vậy. Giang Minh Phượng, nếu biết ngài là người tạo ra Đông Phương Khắc Nhĩ, cô ta nhất định sẽ hối hận không kịp. Còn có Nhị Thúc nữa, tại sao tiền bạc lại có thể khiến người ta thay đổi đến vậy? Tôi đã hoàn toàn hết hy vọng vào họ rồi. Cái người Nhị Thúc của ngài, cái gọi là người giàu nhất miền Bắc, cả ngày vanh váo tự đắc, không coi ai ra gì. Ông ta không biết, sự trỗi dậy của ông ấy cũng có sự giúp đỡ âm thầm của ngài. Nghe nói bọn họ đang trên đường đến đây, cùng nhau giải quyết. Thưa Khắc Nhĩ, ngài cứ yên tâm, dù ai đến cũng sẽ không ảnh hưởng đến kế hoạch của chúng ta. Lần này không chỉ phải bắt được nội gián trong tập đoàn, mà còn phải chỉnh đốn lại toàn bộ cơ cấu kinh tế của đại hạ. Đúng rồi, còn có lời hứa với Phương Quý Thanh nữa, nhớ sắp xếp một chút. Được, thuộc hạ hiểu rõ, tôi sẽ nhanh chóng đi làm việc này. Ba, cuối cùng thì ba cũng tỉnh lại rồi. Bác Giang, trong khoảng thời gian bác hôn mê, đại tiểu thư thật sự là ngày đêm lo lắng cho bác đó. Giang Niên,董sự trưởng tập đoàn Giang Thị, thời gian này đã xảy ra rất nhiều chuyện. Minh Phượng, con nhất định phải cố gắng lên đó. Tập đoàn Giang Thị sau này phải nhờ vào con rồi. Ba yên tâm, có con ở đây, Giang Thị tập đoàn sẽ ổn thôi. Ba cứ yên tâm dưỡng bệnh đi. Có em ở đây, bệnh của ba sao có thể khỏi được chứ? Minh Thành, ba, anh ta là một tên lừa đảo, mạo danh anh trai. Vừa nãy ở đại điển người thừa kế chính là vì anh ta mà bị gián đoạn đó. Hơn nữa, còn vì sự xúi giục của anh ta, đến cả tỉnh trưởng Phương đều tiến hành chế tài đối với Giang Thị tập đoàn rồi. Điều này đối với tập đoàn gây ra tổn thất vô cùng lớn. Ba, chính là hai người phụ nữ này liên hợp lại hạ độc con, sau đó lại đẩy con xuống biển, cuối cùng còn đổ hết tất cả những khoản nợ xấu của công ty lên đầu của con, nói con là sợ tội nhảy biển. Ba,
Đừng nghe tên lừa đảo này nói bậy. Công ty luôn là do ba kinh doanh. Ba hiểu rõ nhất mà. Con có thể chứng minh. Đại tiểu thư thật sự là người con gái hiếu thuận nhất đó. Trong thời gian bác bị bệnh, cô ấy đã liên hợp với tổ y tế hàng đầu thế giới đến để chữa trị cho bác đó. Ba, nếu không phải con kịp thời đến bệnh viện thay đổi toàn bộ bác sĩ thì bây giờ ba không có khả năng tỉnh lại đâu. Ba, anh ta là anh trai giả đó. Anh trai đã được ba tận mắt nhìn thấy hạ táng rồi, sao có thể sống lại được chứ? Anh ta nhất định là một tập đoàn lừa đảo, thấy chúng ta một nhà đau lòng muốn xỉu nên thừa cơ hội bày ra một ván lừa gạt. Ba, đây là vết bớt khi con sinh ra. Năm đó bị một đại sư nói là điểm không may, nên những năm gần đây ba luôn đối với con không nóng không lạnh. Con thật sự là con trai của ba. Còn có vết sẹo trên tay con nữa, là lúc nhỏ chọc ba tức giận không cẩn thận bị cứa phải đó, để lại sẹo. Cho dù anh có là Giang Minh Thành thật đi nữa thì sao chứ? Em đã lấy mạng anh một lần rồi, em vẫn có thể lấy mạng anh lần thứ hai. Ba, chuyện này anh ta đều có thể làm giả được. Chắc chắn là anh ta đã chuẩn bị trước rồi. Đúng vậy, nhất định là anh ta đã tìm hiểu trước đặc điểm của Giang Minh Thành nên mới chuẩn bị trước như vậy thôi. Con trai là do chính mắt ba nhìn nó hạ táng. Hộp đựng cho cốt cũng do chính tay ba nhận. Đó là vì Giang Minh Phượng đã tìm người dùng thuật dịch dung thành bộ dạng của con. Sao anh ta biết hết mọi chuyện vậy? Xong rồi, mọi chuyện bại lộ hết rồi. Minh Phượng, thật sự là như vậy sao? Con, vừa rồi tôi đã bảo người điều tra rồi. Cái người giả mạo Giang Minh Thành này chính là do con gái nhà họ Tô nhặt được một người ăn xin ở ven đường. Hơn nữa, vẫn còn là một người câm. Ba nghe thấy không? Vừa rồi con đã gọi điện cho người nhà họ Tô. Bọn họ đang trên đường tới đây. Đợi bọn họ đến, tất cả sự thật bác sẽ đều biết hết. Một thằng ăn xin ngoài đường như anh muốn đường đường chính chính trà trộn vào cửa nhà họ Giang chúng ta. Nằm mơ đi. Sao anh lại có đứa em gái tâm địa độc ác như em chứ? Từ nhỏ ba đã thiên vị em rồi. Từ nhỏ em đã kiêu căng hống hách, anh chỉ coi là em còn nhỏ tuổi. Lớn lên rồi tự khắc sẽ thay đổi. Nhưng không ngờ, sau khi tất cả lời nói dối bị anh vạch trần, em không những không biết hối cải, ngược lại càng trở nên quá đáng hơn. Thậm chí vì tư lợi cá nhân của mình, đến cả mạng của ba cũng muốn hãm hại. Em còn là người không? Anh mới là đồ không phải người, chỉ hư bảo ngựa trắng đen lẫn lộn. Biết đâu anh trai cũng bị nó hãm hại. Chắc chắn đây là một ván cờ liên hoàn được thiết kế sẵn. Bọn họ trước tiên là hại Giang Minh Thành mất mạng, sau đó lại đi tìm một người ăn xin đến giả mạo Giang Minh Thành, để từ đó có được Giang thị tập đoàn mà thôi. Các người đúng là kẻ tung người hứng, thật biết cách bịa chuyện đấy. Nhưng mặc kệ các người có bịa ra sao, tôi chính là trưởng tử của nhà họ Giang. Đây là sự thật không thể thay đổi. Em không nhận anh, ba cũng không nhận anh, cả nhà họ Giang đều không nhận anh. Vậy mà anh lại tự xưng là đại thiếu gia của nhà họ Giang. Nếu như con thật sự là kẻ lừa đảo, ba tuyệt đối sẽ không để anh có kết cục tốt đẹp đâu. Không ai dám lừa gạt đến trên đầu Giang thị tôi. Ba, từ nhỏ ba đã thiên vị nó rồi, con vẫn luôn làm ngơ. Con cho rằng với năng lực của con, ba sớm muộn gì cũng sẽ phát hiện ra điểm sáng của con thôi. Nhưng đến bây giờ, đối mặt với việc Giang Minh Phượng mưu sát, thậm chí còn mưu hại tính mạng của ba vẫn lựa chọn tin tưởng nó. Chẳng lẽ chỉ vì bát tự của con khác với ba, còn bát tự của Giang Minh Phượng là quý nhân trong mệnh của ba sao? Sao con có thể là thật được? Giang Minh Thành thật sự không thể nào nói chuyện với ba như vậy được. Chỉ vì từ nhỏ con đối với ba luôn ôn thuận không tranh cãi, cho nên Giang Minh Phượng cướp đi rất nhiều công lao của con. Anh chính là đang ghen tị với em. Lời trăng trối trước khi lâm chung của mẹ, ba còn nhớ không? Lúc đó chỉ có chúng ta hai người ở đó thôi. Những điều này không thể làm giả được đúng không? Lời trăng trối? Lời trăng trối gì? Vậy con nói xem. Mẹ của con, lời trăng trối trước khi lâm chung là gì? Trước khi lâm chung, mẹ nói bảo ba đối xử tốt với con, đừng tin lời của đạo trưởng kia. Tất cả những gì đã xảy ra năm đó chẳng qua chỉ là một sự trùng hợp ngẫu nhiên. Bà ấy muốn ba hứa với bà ấy, nếu không bà ấy sẽ không nhắm mắt. Ba, tất cả những gì con nói đều không thể làm giả được đúng không? Xin lỗi, đến muộn rồi, đường xá kẹt xe quá. Vâng, các người đến vừa kịp lúc, mau nói với chủ tịch đi. Giang Minh Thành này rốt cuộc từ đâu ra vậy? Anh ta chính là Tiểu Vũ nhà chúng ta, nhặt một người ăn xin cơm ở bên ngoài về. Chị tôi đã nhặt anh ta từ ven đường, lúc nhặt về vừa dơ vừa thối. Cái tên ăn xin này chẳng có chút quan hệ nào với nhà chúng tôi. Tô Tiểu Vũ, tự cô nói xem,
Lúc tôi gặp anh ấy quả thật là ăn mặc rách rưới, cũng không biết nói. Mặc dù tôi không biết chuyện gì đã xảy ra với anh ấy, nhưng tôi biết anh ấy nhất định là bị người ta hãm hại. Chị, đến lúc này rồi, chị còn nói anh ta bị người ta hãm hại. Cái loại người như vậy còn muốn giả mạo Giang đại thiếu gia. Chủ tịch, ngài đừng giận. Tiểu Vũ nhà chúng tôi cũng là có lòng tốt, ai ngờ lại gây ra họa lớn như vậy. Đừng trách tội đến nhà họ Tô chúng tôi. Đúng vậy, nhà họ Tô chúng tôi đối với nhà họ Giang vẫn luôn ngưỡng mộ, còn hy vọng có cơ hội được nhà họ Giang nâng đỡ nhà họ Tô chúng tôi nhiều hơn. Cả nhà các người sao lắm lời thế, bảo các người mau đến đây chính là để chứng minh người này rốt cuộc có phải là ăn xin nhặt về hay không. Đúng, tôi dùng đầu mình đảm bảo. Cậu ta chính là một tên ăn xin. Tôi cũng dùng tính mạng đảm bảo anh ta không chỉ là một tên ăn xin mà còn là một người câm. Ba đã nghe thấy rồi chứ? Cả nhà họ Tô đều nói anh ta là giả. Lập tức đem 80% cổ phần của tập đoàn Giang Thị ném ra ngoài. Anh đang đùa sao? 80% cổ phần của tập đoàn Giang Thị đều nằm trong tay ba tôi. Dựa vào cái gì anh nói ném ra là ném ra? Em có biết anh đang gọi điện thoại cho ai không? Chẳng lẽ là Phương thủ trưởng? Không thể nào, ông ta không có nhiều tài nguyên và năng lực như vậy. Ông ta chỉ là một quân cờ trong tay tôi mà thôi. 80%? Anh khoác lác cũng không biết ngượng sao? Đừng nói là 80%, cho dù là 1% anh cũng không nuốt nổi. Vốn dĩ anh định 3 ngày sau làm chuyện này, nhưng bây giờ các người đã thành công chọc giận anh rồi, khiến các người phá sản. Chỉ là sớm hơn 3 ngày thôi. Lời này có hơi quá rồi đấy. Nếu trong ngày hôm nay con không thể khiến cổ phần của chúng ta có biến động gì, kể từ đó về sau, vậy thì con sẽ mất tự do đấy. Alo, sao? Có người bán tháo cổ phiếu của chúng ta. Anh mau điều tra xem ai làm đi. Đại tiểu thư, sao vậy? Có người đem 30% cổ phiếu của chúng ta bán hết rồi. Không thể nào, trong tay ta còn có 80% cổ phần cơ mà. Trong lúc ba hôn mê, Giang Minh Phượng đã dùng mọi thủ đoạn để chuyển cổ phiếu của ba thành của em ấy rồi. Chỉ là trong quá trình này xảy ra chút ngoài ý muốn. Bây giờ tất cả đều là của con. Không, anh nói dối. Vốn dĩ anh cho em 3 ngày, nhưng em lại vội vàng không muốn sống như vậy. Vậy thì đi sớm hơn 2 ngày vậy. Rốt cuộc anh đã dùng thủ đoạn gì mà có thể lay động được nhiều cổ phiếu của chúng tôi như vậy? Thủ đoạn của anh nhiều lắm. Đây chỉ là phần nổi của tảng băng mà thôi. Em chỉ một lòng muốn hại anh, nhưng lại quên mất kiếp trước anh chính là một thiên tài tài chính. Ba, người này quá nguy hiểm. Ba, mau nghĩ xem còn có biện pháp gì để thu hồi cổ phiếu không? Không được rồi, đại tiểu thư ơi, cổ phiếu của chúng ta lại bị bán tháo thêm 20% nữa rồi. Giang Thị tập đoàn là sản nghiệp gia tộc của chúng ta, là tâm huyết cả đời của ba và mẹ con. Lẽ nào con muốn tập đoàn Giang Thị của chúng ta cứ thế mà phá sản sao? Vậy thì bà hãy để Giang Minh Phượng xin lỗi con đi. Anh trai, em sai rồi. Xin anh giơ cao đánh khẽ. Đây là thái độ xin lỗi của em sao? Anh chỉ thấy sự không phục thôi. Em sai rồi. Quỳ xuống. Anh bảo em quỳ xuống, em điếc sao? Minh Phượng, con chịu thiệt một chút nhé. Quỳ xuống đi con. Anh trai, xin anh tha cho Giang Thị tập đoàn đi mà. Đó đều là tâm huyết của mẹ cả đấy. Giang Minh Phượng, anh là người anh trai duy nhất của em. Tại sao em lại muốn đẩy anh về trời trầu ông bà vậy? Không phải em làm. Nhiều bằng chứng như vậy đặt trước mặt em mà em còn không nhận sao? Chúng ta từ nhỏ đã cùng nhau lớn lên cơ mà. Trước khi mẹ lâm chung đã nói bảo anh chăm sóc em cơ mà. 3 ngày, anh chỉ cho em 3 ngày thôi. Nếu trong 3 ngày này em có thể xoay chuyển càn khôn cho Giang Thị tập đoàn thì coi như em thắng. Nếu không thể, những gì trước đây em nợ anh sẽ bắt em phải trả gấp bội. Giang Minh Thành, em sẽ khiến anh không thấy được mặt trời ngày mai. Tiểu Vũ, đi theo anh. Ở cùng với người nhà như vậy, anh thật sự không yên tâm. Được, em đi theo anh.
Ba, chúng ta cứ để mặc người ta bắt nạt vậy sao? Trước tiên, phải giữ vững nó. Chú hai của con đã trở về rồi. Ông ấy là người giàu nhất miền Bắc đó. Phía sau ông ấy chính là Đông Phương Khắc Nhĩ. Đến lúc đó, ông ấy sẽ làm chủ cho chúng ta. Đúng vậy, vừa nãy con nhất thời nóng vội, chỉ lo giữ lấy xí nghiệp Giang thị. Sao lại quên mất chú chứ? Chú hai mà trở về, nhất định sẽ khiến Giang Minh Thành không còn đường lui. Con còn phải làm một việc nữa. Đó là triệu tập toàn bộ miền Nam, tất cả các danh gia vọng tộc, tổ chức đại hội lên án Giang Minh Thành. Hôm nay anh ta làm nhục con thế nào, con muốn anh ta trả lại gấp ngàn lần vạn lần. Đúng, khiến anh ta thân bại danh liệt, phải khiến anh ta không còn chỗ dung thân. Chúng ta luôn đối với tập đoàn Giang thị trung thành tuyệt đối. Đúng vậy. Tôi bây giờ sẽ gọi chị gái về. Không cần, cứ để cô ta ở bên cạnh Giang Minh Thành. Tôi còn có việc dùng đến. Vậy là đi rồi sao? Alo, lập tức phái sát thủ cấp 3S đến. Không được để Giang Minh Thành sống qua 8 giờ tối nay. Minh Thành, em không ngờ anh lại có thể trong nháy mắt bán tháo tập đoàn Giang thị nhiều cổ phiếu như vậy. Chỉ là trò chơi nhỏ thôi mà. Chẳng lẽ anh chính là người nắm giữ Đông Phương? Ông Khắc Nhĩ có phải rất kinh ngạc không? Em thật sự quá bất ngờ luôn đó. Em vẫn luôn biết anh rất có tài kinh doanh. Dù sao thì cái tập đoàn Giang thị kia từ một gia tộc rất bình thường, trong vòng 3 năm ngắn ngủi đã trở thành đệ nhất miền Nam. Chỉ là em thật sự không ngờ anh lại là ông chủ của Đông Phương Khắc Nhĩ. Anh luôn giấu kín thân phận, chính là không muốn để Giang Minh Phượng có quá nhiều áp lực. Anh còn rất nhiều việc phải làm. Chỉ là không ngờ bọn họ lại tàn nhẫn như vậy. Em còn luôn cho rằng những người cao cao tại thượng như anh đều rất hạnh phúc. Không ngờ gia đình anh lại tệ hại đến vậy. Tiểu Vũ, em cả đời này có nguyện ý ở bên anh không? Đồng ý, em đương nhiên đồng ý. Nếu không phải anh kịp thời xuất hiện, có lẽ em đã bị ép gả cho Trương Đại Vạn tên công tử bột kia rồi. Vốn dĩ anh định báo thù xong sẽ dùng sính lễ cao nhất để rước em về nhà. Nhưng bây giờ anh thay đổi chủ ý rồi. Anh muốn nâng đỡ em trở thành người phụ nữ đầu tiên giàu nhất ở miền Nam. Cao Thiên, sắp xếp một chút. Tô Tiểu Vũ sẽ trở thành chủ tịch mới của tập đoàn Phong Vân. Cô chuẩn bị nghênh đón đi. Tập đoàn Phong Vân chính là cái tập đoàn lớn nhất của Đông Phương Khắc Nhĩ sao? Tương lai em sẽ trở thành nữ thủ phú đầu tiên của miền Nam. Huống chi chỉ là một tập đoàn Phong Vân nhỏ bé. Em sao? Rất nhanh em sẽ hiểu thôi. Chúng ta đi xem trước đã. Được. Đứng lại, xuất trình giấy tờ. Giấy tờ sao? Cô Chu, Hoàng tổng, mấy người đến rồi, mời vào trong. Đây chính là tập đoàn Phong Vân, nổi tiếng lừng lẫy đấy. Sao thế? Hoàng Thanh, bạn trai chú ý. Làm thế nào mà loại mèo cuốn này cũng có thể đến đây rồi? Anh chính là cái thằng đào góc tường của tôi. Giang Minh Thành, anh là một con cún bị nhà họ Giang đuổi ra. Sao còn kiêu ngạo như vậy? Giang Minh Thành, anh mau cút đi. Loại hạ đẳng ti tiện như anh không xứng đến đây. Chú ý, sao trí nhớ của cô kém vậy? Nhanh vậy, đã quên rồi sao? Vừa nãy đã cầu xin tôi thế nào? Trước kia là do tôi bị anh che mắt. Sau khi đại hội lên án ngày mai được tổ chức, anh chính là chuột chạy qua đường, mọi người đánh đuổi. Đại hội lên án gì chứ? Sau ngày mai, bọn cẩu nam nữ các người sẽ biết. Đến lúc đó, đừng có quỳ xuống. Cầu xin tôi, Giang Minh Thành. Tôi khuyên anh, sau này gặp tôi, cố gắng tránh xa ra. Quản lý của tập đoàn Phong Vân chính là anh họ của tôi đó. Chẳng phải chỉ là quản lý thôi sao? Tôi chính là chủ tịch hội đồng quản trị mới nhậm chức của tập đoàn Phong Vân. Cô là mới nhậm chức chủ tịch hội đồng quản trị tập đoàn Phong Vân. Cô mà là chủ tịch hội đồng quản trị sao? Vậy tôi chính là vương mẫu nương nương trên trời.
Mau gọi phó tổng của tập đoàn Phong Vân đến gặp tôi. Tôi đang ở ngay trước cổng tập đoàn Phong Vân. Mấy người còn lập nhóm đến lừa đảo sao? Còn dám mạo danh phó tổng tập đoàn Phong Vân. Anh đợi đấy, tôi gọi điện cho anh họ tôi ngay đây. Bảo anh ấy xuống. Alo, anh họ. Ở đây có người mạo danh chủ tịch hội đồng quản trị tập đoàn Phong Vân. Anh xuống đây một chuyến đi. Đợi anh họ tôi xuống. Đến lúc đó cho anh xuống địa ngục. Bây giờ tôi sẽ cho anh xuống địa ngục. Một bạt tai này đánh cậu vì đã cắm sừng tôi. Bảo vệ còn ngây ra đó làm gì? Đồ vô dụng. Mau gọi điện thoại kêu người đến. Bạt tai này đánh cậu vì không tôn trọng chủ tịch hội đồng quản trị Tô. Dừng tay. Anh họ đánh người rồi. Từ Đại Dũng, quản lý của tập đoàn Phong Vân. Gan lớn thật đấy, dám gây sự trước cổng tập đoàn Phong Vân của tôi. Bọn họ không chỉ đánh người, còn mạo danh chủ tịch hội đồng quản trị tập đoàn Phong Vân. Tôi thấy anh sống không kiên nhẫn nữa rồi. Biết đây là đâu không? Biết Từ Đại Dũng tôi là ai không? Tập đoàn Phong Vân lại có loại người như cậu sao? Cặn bã xã hội. Hôm nay tôi sẽ cho cậu biết danh tiếng anh báo của tôi không phải tự nhiên mà có đâu. Anh họ, anh lại dám đánh anh báo. Anh có biết tập đoàn Phong Vân có bối cảnh như thế nào không? Đó là tập đoàn có sự phát triển tốt nhất, thuộc tập đoàn Đông Phương Khắc Nhĩ. Đến chủ tịch hội đồng quản trị hắng giọng một tiếng, cả miền Nam cũng phải rung chuyển. Vậy anh đã gặp qua người đó chưa? Chủ tịch hội đồng quản trị của chúng tôi là thân phận gì? Loại người như cô sao có thể gặp được chứ? Chỉ với loại nhóc tóc vàng hoe như cô mà cũng dám mạo danh lừa đảo. Vậy sao anh biết tôi không phải là người đó? Nếu cô là người đó thì tôi sẽ làm con cún cho cô. Bắt đôi cẩu nam nữa đó lại cho tôi. Tôi xem ai dám. Từ Đại Dũng. Dạ Bạch tổng. Bạch Lượng, phó tổng tập đoàn Phong Vân. Cậu đang làm gì vậy? Đây không phải là chủ tịch hội đồng quản trị mới tới, mà chủ tịch Cao từng cho mình xem Tô tổng sao? Bạch tổng, sao ngài lại tới đây? Không phải ngài đang họp trên lầu sao? Nếu tôi mà không xuống, tôi thấy cậu làm loạn luôn rồi. Bạch tổng, ngài yên tâm, hai tên lừa đảo này, bọn chúng không gây ra sóng gió gì đâu. Nói ai là lừa đảo? Tất cả các người cút hết cho tôi. Nghe thấy chưa? Còn không mau cút đi cho tôi. Không chỉ có bọn họ, còn có cả cậu nữa. Cậu làm sao? Chiều nay tôi đã nói là sắp nghênh đón chủ tịch hội đồng quản trị mới. Tôi đã làm theo yêu cầu của ngài. Đợi chủ tịch hội đồng quản trị đến rồi mà. Mắt cậu bị mù sao? Mau xin lỗi chủ tịch Tô đi. Chủ tịch Tô. Cô là chủ tịch Tô. Cô đại nhân đại lượng bỏ qua cho, tha cho tôi đi mà. Chuyện này là sao? Chẳng lẽ cái người họ Tô này lại quyến rũ được phó tổng giám đốc tập đoàn Phong Vân sao? Đều là lỗi của tôi. Đều là tại em. Nếu không phải tại em thì có thể xảy ra hiểu lầm lớn như vậy sao? Anh chủ tịch Tô, đều là lỗi của em ấy. Cô muốn phạt thế nào cũng được, chỉ cần cô vui là được. Cậu không phải là anh báo sao? Đâu có đâu. Trước mặt ngài, tôi chỉ là một con mèo nhỏ thôi. Tôi là một con mèo nhỏ. Loại tắc kè hoa như cậu hoàn toàn không xứng đáng ở lại tập đoàn Phong Vân. Không nghe thấy Tô tổng nói sao? Mau cút đi. Đừng mà Tô tổng. Tô tổng, tôi đã ở tập đoàn Phong Vân gần 10 năm rồi. Nếu tôi không ở đây nữa, tôi không còn nơi nào để đi nữa. Lập tức đuổi cậu ta ra khỏi miền Nam. Còn có cả cậu ta nữa. Nếu còn tái phạm, ném xuống biển cho cá ăn. Người bên cạnh chủ tịch hội đồng quản trị Tô, nghe lời anh ta là không sai đâu. Đều nghe thấy cả rồi chứ. Quyết nhanh lên. Đừng mà Tô tổng. Tôi phải đem những báo cáo này giao cho Giang đại tiểu thư ngay lập tức. Bên trong này thâm sâu khó lường lắm. Alo ba. Cái gì? Bị bệnh rồi?
Được, con lập tức về ngay. Minh Thành, vừa rồi người nhà gọi điện thoại nói mẹ em bị bệnh rồi. Em phải về gấp một chuyến. Có thể đừng đi không? Anh sợ đây là cái bẫy. Yên tâm đi, dù sao chúng ta cũng là người một nhà. Nghe cô nói như vậy, Tô Tiểu Vũ này cũng có chút thủ đoạn đấy. Vậy mà lại quyến rũ được Bạch tổng của tập đoàn Phong Vân. Con hồ ly tinh đó. Đáng tiếc thật. Ai bảo tôi cao cờ hơn chứ? Nếu không có gì bất ngờ xảy ra, Tô Tiểu Vũ bây giờ chắc đã uống rồi thứ thuốc xuân dược mà tôi đặc biệt điều chế cho cô ta từ Nam Quốc. Cô có kế hoạch gì? Tối nay có hai chuyện lớn xảy ra. Một là tôi muốn đem con hồ ly tinh này hiến cho ông W của tập đoàn Đông Phương Khắc Nhĩ. Ông W của tập đoàn Đông Phương Khắc Nhĩ sao? Đó chính là người thân cận nhất bên cạnh, người nắm quyền Đông Phương Khắc Nhĩ. Nếu có thể biến ông W thành người của chúng ta, thì ở toàn bộ miền Nam này chúng ta sẽ không còn đối thủ nữa. Đến lúc đó, dù Giang Minh Thành có thiên tài đến đâu cũng chẳng là cái thá gì. Con sâu kiến đó sống đủ lâu rồi. Chuyện thứ hai là đoàn sát thủ cấp 3S đã xuất động. Giang Minh Thành sống không quá 8 giờ ngày hôm nay đâu. Giang đại tiểu thư thật là tuyệt vời. Một lúc loại bỏ được hai mối họa. Cạn ly. Cứ đợi kết quả thôi. Cạn ly. Cái lưới này phải bố trí thật kỹ càng. Giang Minh Phượng, người này đang nghi lắm. Cô ta không nghe ai cả. Đừng động đậy. Diêm Vương bảo anh bỏ mạng canh 3, chẳng ai giữ anh đến canh 5. Các người chính là cái gọi là đoàn sát thủ 3S sao? Anh biết chúng tôi sao? Giang Minh Phượng đã trả cho các người bao nhiêu tiền để các người đến lấy mạng tôi cho các người gấp trăm lần. Gấp trăm lần sao? Giang Minh Phượng ra giá tận 100 triệu tệ đấy. Chẳng lẽ mạng của tôi chỉ đáng giá có 100 triệu tệ thôi sao? Trong thẻ này có 20 triệu. Đây chẳng phải là thẻ đen của tập đoàn Đông Phương Khắc Nhĩ sao? Ngài là người của tập đoàn Đông Phương Khắc Nhĩ. Chuyện hôm nay coi như chưa từng xảy ra đi. Sao có thể coi như chưa từng xảy ra được chứ? Các người biết chỉnh ảnh không? Nhất định phải chỉnh cho tôi bỏ mạng thật thảm vào rồi gửi cho Giang Minh Phượng. Nếu không, các người không những không nhận được tấm thẻ đen này, mà ngay cả cái mạng nhỏ của các người cũng khó mà giữ được đâu. Cút. Giang Minh Phượng, lòng dạ của cô thật độc ác. Hấp tấp muốn giày xéo tôi đến vậy sao? Ngày mai trên đại hội lên án của cô, tôi nhất định sẽ đội mồ sống dậy hù cho em xỉu. Người anh tốt của tôi sống không tốt sao? Nhất định phải cho tôi một cú lửa sống lại. Giang Minh Thành, dù anh có lửa sống lại bao nhiêu lần, chúng tôi đều có cách để anh bỏ mạng. Chúng ta đối xử với con bé như vậy có tốt không? Có gì mà không tốt. Chúng ta nuôi cô ấy lớn như vậy, bây giờ là lúc cô ấy báo đáp. Nếu chúng ta có thể trèo lên được đại tiểu thư nhà họ Giang, vậy thì nhà họ Tô của chúng ta sẽ phất lên như diều gặp gió. Mẹ thế nào rồi? Bác sĩ nói mẹ lúc nào cũng có thể gặp nguy hiểm đến tính mạng. Bác sĩ nói mẹ con không được làm việc quá sức. Nhưng nhà chúng ta bây giờ như thế này, nếu con về muộn hơn một chút nữa thì con đã không gặp được mẹ rồi. Mẹ, vừa nãy không phải vẫn còn khỏe sao?
Tiểu Vũ, con vội vàng từ bên ngoài chạy về. Mệt rồi phải không? Lại đây uống miếng nước. Mẹ, rốt cuộc mẹ bị làm sao vậy? Có phải bệnh cũ lại tái phát rồi không? Tiểu Vũ, đầu có choáng không? Ngất rồi. Mau đưa chị ấy đến khách sạn của đại tiểu thư nhà họ Giang. Tiểu Vũ, con đừng trách chúng ta nha. Đây là cơ hội cuối cùng của chúng ta rồi. Nhanh, nhanh lên đi. Điện thoại của Tiểu Vũ cứ gọi mãi không được. Tôi thật sự không yên tâm. Sao lại gõ cửa nữa rồi? Bảo các người tranh thủ thời gian. Bà nội, đồ ăn mày thối tha, cậu đến đây làm gì? Bà nội, Tiểu Vũ vẫn chưa về sao? Sao lại gõ cửa nữa? Bảo các người tranh thủ thời gian. Không hay rồi, Tiểu Vũ gặp nguy hiểm. Định vị vị trí của Tô Tiểu Vũ ngay. Tôi phải tìm được cô ấy ngay lập tức. Người phụ nữ này là tôi tốn bao tâm tư mới kiếm về cho ngài đấy. Ngài phải suy nghĩ kỹ đấy. Giang Minh Phượng, cô yên tâm. Chiều nay tôi sẽ đưa hợp đồng của bọn họ cho cô. Tiểu Vũ, Tiểu Vũ, tỉnh lại đi. Các người là ai? Các người dám đánh tôi? Các người có biết tôi là ai không? Nói thử tôi nghe xem nào. Tôi là tâm phúc của ông Đông Phương Khắc Nhĩ. Nếu các người đánh tôi thì cứ chờ mà chôn cùng đi. Vậy để tôi cho anh xem tôi là ai, rồi xem ngài ấy là ai. Chủ nhân, chủ nhân, cậu làm tâm phúc của tôi như vậy đấy sao? Chủ nhân, tôi bị người ta hãm hại. Tôi thân bất do kỷ mà chủ nhân. Lại là Giang Minh Phượng mua chuộc cậu đúng không? Cô ta mỗi tháng cho tôi những người phụ nữ khác nhau trên toàn thế giới. Tôi thật sự không chịu nổi mà. Đồ gan hùm mật gấu. Uổng công chủ nhân khổ tâm bồi dưỡng anh. Chủ nhân, tôi không dám nữa đâu. Xin ngài cho tôi thêm một cơ hội nữa đi. Hai việc. Việc thứ nhất, gỡ bỏ toàn bộ mạng lưới liên lạc của cậu ở Liên minh Khắc Nhĩ, cùng các tổ chức liên quan, giao nộp tất cả. Được, tôi sẽ khai ra tất cả toàn bộ. Chuyện thứ hai, tiếp tục ở trước mặt Giang Minh Phượng diễn cho tốt vai ngài W của cậu. Hả, cái gì? Được, tôi tiếp tục diễn trước mặt Giang Minh Phượng. Sau khi hai việc này xong, tôi sẽ định đoạt cho cậu. Được. Cảm ơn chủ nhân tha mạng. Cô ấy trúng độc gì? Xuân dược. Cút. Được. Tiểu Vũ, không ngờ sau khi sống lại anh vẫn không thể bảo vệ tốt cho em. Tiểu Vũ. Minh Thành, sao em lại ở đây? Đầu của em đau quá. Không phải em nên ở nhà sao? Là vì nóng quá. Vậy anh đi bật điều hòa. Anh không phải là cái điều hòa tốt nhất sao? Đại hội lên án Giang Minh Thành hôm nay gần như tập trung đầy đủ các gia chủ hào môn lớn của miền Nam. Chỉ sợ rằng Giang Minh Thành là một kẻ rụt đầu nhát cái không dám đến
Giang Minh Thành, anh ta đương nhiên không dám đến. Bởi vì anh ta đã bị ném xuống biển cho cá ăn rồi. Hôm nay, ngài W của tôi cũng sẽ đến. Đó chính là nhân vật thông thiên của Đại Hạ Quốc đó. Đương nhiên rồi, ngài W chắc chắn sẽ đến. Hơn nữa, ngài W và đại tiểu thư Giang gia rất tốt đẹp. Đông Phương Khắc nghĩ ngài W đến. Chẳng lẽ đây là vết thương bị người đàn bà tranh chua kia đánh hôm qua sao? Đây là tình huống gì? Toi đời rồi. Chẳng lẽ ngài W có sở thích đặc biệt hay là kiểu người thích bị ngược đãi? Ngài W, hôm qua... Không sao. Hôm qua rất vui. Cho nên tôi đến để cảm ơn. Tiểu thư Giang đã chăm sóc chu đáo. Tối qua bọn họ chiến đấu kịch liệt như vậy sao? Nếu ngài W đến rồi, vậy thì đại hội lên án nghịch tử Giang Minh Thành của tập đoàn Giang Thị bây giờ bắt đầu. Nhưng Giang Minh Thành còn chưa đến mà. Giang Minh Thành vừa nghe đại tiểu thư Giang gia muốn tổ chức đại hội lên án anh ta sợ đến mức không dám đến rồi chứ gì. Đúng, anh ta còn không dám đến nữa kìa. Sao tôi lại không dám đến? Đại hội lên án Giang Minh Thành. Giang Minh Thành sao có thể không đến được chứ? Sao thứ đó còn chưa mất mạng? Toàn bộ danh gia vọng tộc của miền Nam đều ở đây. Đã là đại hội lên án, vậy thì lấy hành động làm mục đích. Cũng không cần phải rườm rà như vậy. Anh muốn giở trò gì? Ai cũng biết giữa tôi và Giang Minh Phượng đã sớm là ngươi sống ta mất, một mất một còn, không đội trời chung. Để không làm tổn thương người vô tội, chọn tôi, Giang Minh Thành, thì đứng sau lưng tôi. Chọn Giang Minh Phượng thì đứng bên em ấy. Anh điên rồi sao? Ai cũng biết phải chọn thế nào. Tôi đảm bảo trong vòng 3 ngày đi theo doanh nghiệp của tôi không những sẽ không phá sản, mà ngược lại còn tăng lợi nhuận gấp bội. Ngược lại, đi theo Giang Minh Phượng chỉ có thể trở thành pháo hôi của cô ta. Vậy phải chọn thế nào đây? Người nhà họ Giang đều là những kẻ tàn nhẫn, còn cần phải chọn sao? Chắc chắn là đứng về phía đại tiểu thư nhà họ Giang rồi. Tôi tuyên bố những người đứng về phía tôi, tất cả lợi nhuận tôi nhường gấp 3. Gấp 3 sao? Thật sao? Đi thôi. Giang Minh Thành, nhìn thấy chưa? Nhìn khắp cả miền Nam này, lại có doanh nghiệp nào đứng về phía anh? Các doanh nghiệp mạnh của miền Nam đều đứng về phía đại tiểu thư nhà họ Giang. Chẳng lẽ anh còn có thể khiến cho miền Nam tất cả các doanh nghiệp đều phá sản sao? Đuổi tên nghiệt chủng này ra ngoài cho tôi. Cậu ta chính là khắc tinh của miền Nam chúng ta. Vốn dĩ hôm trước là tiệc đón người thừa kế tốt đẹp, lại bị cái tên hàng giả này quấy thành ra như vậy. Hôm nay cậu ta lại chạy đến đây gây rối. Chuyện này mà truyền ra ngoài thì đúng là chuyện cười lớn. Cút ra ngoài. Cút ra ngoài. Cút ra ngoài. Đã các người đều sốt sắng muốn phá sản như vậy, vậy thì bây giờ tôi sẽ thành toàn cho các người. Vốn dĩ tôi còn muốn xem biểu hiện của đám tay sai này rồi mới quyết định. Xem ra bây giờ chỉ có thể thực hiện sớm thôi. Lập tức cho 4 nhà Trương, Vương, Triệu, Lý phá sản. Cái tên Giang Minh Thành giả mạo kia, anh có biết tài sản của 4 nhà Trương, Vương, Triệu, Lý có bao nhiêu không? Hôm nay nếu như cậu không thể khiến chúng tôi phá sản, vậy thì cậu phải quỳ xuống xin lỗi Giang tiểu thư. Nếu như phá sản, tôi sẽ quỳ xuống xin lỗi cậu. Đồ giả mạo. Tôi cũng giống như Trương gia chủ. Triệu gia tôi cũng giống như Trương gia chủ. Lý gia tôi cũng vậy. Nếu như hôm nay cậu không thể khiến Lý gia tôi phá sản, vậy thì cậu phải quỳ trước mặt chúng tôi, quỳ đến sáng. Giang Minh Thành, anh thấy chưa? Hôm nay dù cho mỗi người chúng tôi nhổ một bãi nước bọt, cũng có thể dìm anh bỏ mạng. Xem cậu ta còn mấy cái mạng nhỏ nữa. Cái thứ đáng ghét. Tô Tiểu Vũ, con còn đứng đó chờ bỏ mạng cùng với cậu ta sao? Còn không mau qua đây,
ta sẽ không nhận con là con gái nữa đâu. Ba, mẹ, rốt cuộc hai người đã làm gì con vậy? Hai người có thật sự xem con là con gái của hai người không? Alo, cái gì? Trương gia chúng ta phá sản rồi. Vương gia chúng ta cũng phá sản rồi. Thật sự phá sản rồi. Lý gia chủ, nghe điện thoại đi. Lý gia cũng phá sản rồi. Giang thiếu, cầu xin cậu giơ cao đánh khẽ, tôi đứng về phía cậu. Cầu xin cậu bỏ qua cho doanh nghiệp của tôi đi. Đó là bao nhiêu tâm huyết của mấy đời nhà họ Lý chúng tôi đó. Doanh nghiệp này cũng là tâm huyết mấy đời của tôi đó. Cầu xin cậu giơ cao đánh khẽ, xin hãy tha cho Triệu gia chúng tôi. Giang thiếu, cậu tha cho chúng tôi đi. Vừa rồi chúng tôi đã đứng sai hàng, bây giờ hối hận còn kịp không? Giang thiếu, ngài là người lớn đừng chấp kẻ tiểu nhân, tôi nguyện đi theo ngài. Giang thiếu, sau này ngài bảo hướng đông thì chúng tôi không dám đi hướng tây, ngài đánh cún thì chúng tôi không dám đuổi gà. Các người dám trước mặt tôi mà phản bội sao? Các người sợ cái tên Giang Minh Thành giả mạo này, vậy không sợ tôi Giang Minh Phượng sao? Thế lực của Giang gia, tùy tiện động ngón tay một chút cũng có thể khiến cho doanh nghiệp của các người hóa thành cho bụi. Cho các người thêm một lựa chọn nữa. Giang đại tiểu thư, cô thấy rồi chứ? Tất cả mọi người, chỉ có tôi là trung thành nhất. Suýt chút nữa, quên mất Trương Đại Vạn cậu rồi. Hóa ra, vẫn còn một con cá lọt lưới như cậu. Đừng lo lắng, tôi gọi một cuộc điện thoại. 2 phút sau, sẽ khiến cho Trương gia các người cũng phá sản giống như vậy. Lập tức khiến Trương gia phá sản. Còn có Tô gia nữa. Thôi bỏ đi, tha cho Tô gia đi. Giang Minh Thành, anh giỏi ai vậy? Vừa rồi khiến cho các đại gia tộc phá sản đều chỉ là trùng hợp mà thôi. Bây giờ anh còn mạnh miệng muốn khiến cho Trương gia tôi phá sản. Tôi vừa mới điều tra rồi, 4 gia tộc phá sản hoàn toàn là vì động đất ở miền Nam, hình thành khủng hoảng tài chính. Chẳng qua chỉ là để cho anh gặp may mà thôi. Sự thật đã bày ra trước mắt rồi. Nếu các người cứ giả mù giả điếc thì tôi cũng hết lời. Điện thoại lại reo rồi. Anh nói lại lần nữa xem. Ý anh là gì? Trương gia, cơ nghiệp lớn như vậy, sao có thể phá sản được? Giang đại tiểu thư, cô nhất định phải giúp tôi đó. Chẳng phải chỉ là phá sản thôi sao? Để Trương gia các người khôi phục sản nghiệp chẳng qua chỉ là một câu nói của tôi mà thôi. Giang Minh Thành, anh nghe thấy chưa? Trương gia tôi phá sản chỉ là tạm thời thôi. Giang đại tiểu thư nhất định sẽ giúp tôi. Trương Đại Vạn, cậu đúng là một con cún tốt của Giang Minh Phượng. Đợi đến khi cả nhà cậu ăn xin ngoài đường, hy vọng cậu vẫn nghĩ như vậy. Giang tiểu thư, tôi nhất thời hồ đồ. Cô cũng giúp đỡ đi, để Vương gia hưng thịnh trở lại đi, cầu xin cô. Xin cô làm ơn. Vừa rồi tôi cũng chỉ là nhất thời xúc động thôi mà. Cô đại nhân đại lượng. Còn có tôi nữa. Các người đúng là tắc kè hoa mà. Cô ta chẳng qua chỉ là châu chấu tháng 9 thôi, cũng nhảy nhót được mấy ngày nữa thôi. Anh chẳng qua chỉ là lợi dụng khủng hoảng tài chính, thay đổi trong chớp mắt việc mấy gia tộc phá sản, khiến cho anh có cơ hội thôi. Mà căn cơ của Giang gia, anh lại không thể tổn hại đến một phần nào. Giang Minh Thành, anh coi ngài W là vật trang trí sao? Ngài W, anh xem Giang Minh Thành kiêu căng thế nào kìa. Anh nhất định phải chống lưng cho tôi đó. Tôi tuyên bố, tôi đại diện cho Đông Phương Khắc Nhĩ rót vốn cho Giang Minh Phượng 1.000 tỷ. 1.000 tỷ sao? Lại chúa, con số này đến nằm mơ tôi cũng không dám nghĩ tới. Có 1.000 tỷ này rồi. Giang đại tiểu thư chính là người giàu nhất thế giới này. Ngài W, tôi thề có bỏ mạng cũng trung thành với ngài. Cả đời này của tôi sẽ trung trinh bất diệt, hy sinh cả gan óc. Tôi cũng vậy.
Còn tôi nữa. Cô là cái thá gì? Cút. Mỹ Na, chỉ có 1.000 tỷ thôi mà. Em có cần phải tự hạ thấp mình như vậy không? Chị là cái thá gì? Ngủ với ngài W rồi, đến 1.000 tỷ cũng không nhìn ra sao? Lần sau còn dám sỉ nhục Tiểu Vũ như vậy nữa thì không chỉ đơn giản là một cái tát đâu. Giang Minh Thành, anh mù hay điên rồi hả? Không thấy ngài W nói là 1.000 tỷ sao? Tôi thấy anh ta chắc là bị dọa sợ ngất rồi ấy chứ. Giang đại tiểu thư, bây giờ trong tay không chỉ có vốn là 1.000 tỷ, mà còn có quan hệ với ngài W, vô cùng thân thiết. Người chống lưng cho ngài W là ai? Tôi nghĩ cũng không cần tôi phải nói nhiều nữa đâu nhỉ. Đó chính là Đông Phương Khắc Nhĩ, nơi tận cùng của sự giàu có trong vũ trụ. Khủng khiếp thật đấy. Kể từ hôm nay, Giang đại tiểu thư có Đông Phương Khắc Nhĩ chống lưng, tôi thấy anh thì cũng sống không nổi mấy ngày nữa đâu. Giang Minh Phượng đã có 1.000 tỷ này rồi thì cứ để cô nhảy nhót mấy ngày đã. Nhưng đừng quên chúng ta có cuộc hẹn cá cược 3 ngày sau đấy. Cuồng vọng. Anh không muốn sống sao? Dám ăn nói sằng bậy trước mặt ngài W. Đúng vậy, bất kính với Giang đại tiểu thư chính là bất kính với ngài W. Ngài W, ngài nhất định không được dễ dàng bỏ qua cho loại người này. Đúng đó, ngài W, ngài nhất định phải dạy dỗ thật nặng. Cái đồ đáng ghét, không biết trời cao đất dày này. Cô hỏi cậu ta dám không? Chúng ta đi thôi. Ở cùng với đám ô hợp này đúng là lãng phí thời gian.